Chào các bạn. Thì hôm nay mình được người ta cho một con gà. Đây là cái gà đồi Thái Nguyên mà người cho đã làm sẵn rồi. Thì kèm theo một cái hũ muối chẩm chéo Điện Biên. Cái này là món cái đồ chấm Tây Bắc dùng để chấm gà rất là ngon. Rồi bây giờ mình sẽ đi làm cái món gà luộc. Thì để làm cái gà luộc rất là đơn giản. Thì mình chỉ cần chuẩn bị một vài thứ. Như ví dụ như ở đây là có một cái củ hành tím. Hành tím đây mình sử dụng hành tím Ấn Độ. Mình ít sử dụng cái hành tím Việt Nam như hành tím Vĩnh Châu hay là hành tím Lý Sơn, tại vì cái độ nó nồng, khi mình gọt vỏ hay là mình bằm nó bị cay con mắt, nên mình sử dụng cái loại này. Nó thơm cũng tương đương nhưng mà nó không bị cay mắt. 2 lát gừng cắt lát. Rồi ở đây là đồ ăn kèm, mình sẽ có gà luộc thì mình sẽ có lá chanh, rau răm. Này là một cái củ nghệ, để xíu nữa mình mài ra mình phết lên, cuối cùng mình trộn với nước rồi mình phết lên cái gà luộc. Rồi mình có chanh này tí nữa mình sẽ vắt vào cái chẩm chéo để mình chấm gà. Rồi để luộc gà thì mình sẽ có cái nồi luộc ở đây. Mình vừa với cái phần gà mình cần luộc, ở đây mình nguyên con này nó to quá cho nên mình sẽ luộc nửa con thôi, chứ mình luộc nguyên con mình ăn cũng không hết. Rồi mình sẽ cho gà vào nồi, xếp vào đây. Mình sẽ cho một cái củ hành tím này vào, 2 lát gừng, thế thôi. Rồi mình sẽ cho nước lạnh vào. Các bạn nhớ luộc gà là mình sẽ sử dụng nước lạnh chứ mình không có sử dụng nước nóng nha. Rồi mình sẽ luộc cái lửa tăm tăm thôi, luộc thật lâu khoảng 1 tiếng. Thì lúc đó thì ở trong gà nó chín, thịt phần ở trong nó chín mà cái phần da gà nó cũng chín. Nếu mình luộc cái lửa to quá thì nó sẽ ra cái trường hợp là ở da nó ngoài nó đã quá chín nhưng mà ở trong nó vẫn chưa chín, thậm chí nó còn máu. Bây giờ mình sẽ đổ thêm nước, tại vì phần này là chưa có nước mình phải ngập gà. Bây giờ mình đã đổ nước ngập cái mặt gà rồi, bây giờ mình sẽ bắt lên bếp mình luộc ha. Bây giờ mình đã bắt cái nồi gà của mình lên bếp, và điều đặc biệt của luộc gà là mình không để nước nó sôi sùng sục. Cái nước luộc gà tốt nhất là nó khoảng rơi vào 80 đến 90 độ. Nếu chúng ta có cái đồ đo độ thì càng tốt, còn không thì mình theo kinh nghiệm của mình á, thì bây giờ đầu tiên cái bếp của mình sẽ để lửa khoảng 100, và mình sẽ đậy cái nắp lại, đợi khoảng 10 phút nó sôi tăm tăm lên, mình sẽ mở cái nắp ra, và khi đó mình hạ xuống lửa 80, mình để cái nó tăm tăm tăm, mình không để cho nó sôi, thì sau khoảng 1 tiếng là được. Rồi bây giờ mình sẽ đậy nắp lại. Thì sau khoảng 15 phút á, nước mình nó đã sôi lên. Sau khoảng 15 phút nước nó đã sôi lên, thì bây giờ mình mở nắp ra, thì mình sẽ hạ cái lửa nhỏ xuống. Ở đây mình hạ xuống cái mức thấp nhất để cho nó sôi tăm tăm, mình không có đậy nắp lại nữa. Rồi mình để độ tầm thêm 40 phút nữa là mình sẽ vớt ra là vừa. Mình có thể trở về lại, nếu mình có cái gì nặng nặng mình đè xuống để đừng cho gà nó nổi lên thì càng tốt. Mình sẽ kiếm cái gì để mình đè xuống. Rồi bây giờ mình đã lấy cái chén mình đè lại, mình chú ý đừng để cho gà nó nổi lên trên. Có cái củ hành. Rồi mình tiếp tục mình để đây cho khoảng 40 phút cho nó chín nè, chín ở trong á. Rồi bây giờ tổng thời gian mà mình để trong cái nước tăm tăm này khoảng hơn 40 phút, và cái tổng hết cái thời gian mà mình luộc gà khoảng hơn 1 tiếng. Thì bây giờ gà của mình chắc nó cũng đã chín rồi. Bây giờ mình sẽ vớt gà này ra, mình cho vào cái thau nước đá. Thì cái việc mình cho gà luộc vào thau nước đá thì nó sẽ giúp cho mình giữ được cái màu nó tươi, với mà giữ được cái độ dai.
mình sẽ cho gà vào cái thau nước đá, mình rồi sau đó mình đợi nó nguội rồi mình vớt ra để ráo, giống như ở các cái tiệm bán cơm gà mình thấy họ sẽ treo lên, họ vớt ra rồi sau đó họ sẽ treo lên. Rồi bây giờ đợi khi nào nó khô rồi mình sẽ đi mình phết cái phần nước nghệ lên. Bây giờ mình sẽ bỏ vào đây cho nó nguội đã. Còn cái phần nước luộc gà này mình có thể nêm nếm lại để mình làm canh. Rồi sau khoảng vài phút ngâm trong nước đá thì cái gà nó đã nguội. Giờ mình để ra ngoài cái đĩa này cho nó ráo nước. Rồi tiếp theo mình sẽ đi mài cái nghệ này. Thì mình để là sau đó mình hòa trộn với cái nước luộc gà rồi mình phết lên đây tạo ra cái màu cho nó đẹp. Mình sẽ nên sử dụng cái nghệ tươi, chứ dùng cái nghệ bột thì ăn nó cũng không có ngon. Giờ mình sẽ đi dùng cái bàn mài này mình mài cái nghệ này. Bây giờ mình cũng đã làm xong cái nước màu để nhuộm lên gà. Thì đây là cái nghệ mình mài ra, sau đó mình cho cái nước luộc gà vào, rồi sau đó mình dùng cái rây để mình lượt cái xác nghệ đi, rồi mình còn lại được cái nước nghệ này. Rồi bây giờ mình sẽ đi mình nhựa quết lên cái gà luộc của mình. Nếu mình có cây cọ thì mình làm thì càng tốt, còn không có thì mình có thể bỏ vào đây rưới lên thôi. Còn nếu mà ở tiệm bán thường người ta sẽ treo lên rồi người ta rưới cái nước lên, mình rưới cái nước nghệ này lên nhìn con gà nó cái màu nó đẹp lắm, nhìn màu vàng nghệ đó. Sau đó mình để ra để ráo lại là được ha. Đó, màu bây giờ nó cũng lên đẹp rồi. Thì mình để ráo đợi nó cho nó ráo rồi mình sẽ bắt đầu mình chặt hoặc là xé. Thì nếu mà ăn theo kiểu miền Bắc người ta chấm với chấm chéo thường người ta sẽ chặt, còn theo kiểu miền Nam mình thì mình thường hay xé. Rồi bây giờ cái món gà của mình cũng đã hoàn thành, mình đã chặt ra và mình đã cắt cái lá chanh sắc sợi lên. Thì cái món gà này, gà luộc chấm với muối chẩm chéo này, cái yêu cầu thì cũng như bình thường như cái gà luộc thôi. Thì da nó phải vàng, cái màu vàng của nghệ, và cái phần nó phải giữ cái độ dai. Mình luộc gà lửa cho nhỏ, nước tăm tăm để cho nó chín ở trong. Khi không thể là nếu mình luộc lửa to quá ở ngoài nó chín thì khi mình chặt ra ở trong nó còn máu thì nó như vậy nó không ngon. Mình luộc cái lửa nhỏ, luộc lâu thì nó chín ở trong mà ở ngoài nó cũng không có bị quá chín, nó bị quá mềm thì ăn nó cũng không ngon. Thì ở đây mình cái món này mình có thể chấm với muối ớt tiêu chanh, hoặc là ở đây mình chấm với chẩm chéo. Chẩm chéo đây là chẩm chéo của Tây Bắc này, là thành phần nó cũng giống như cái vị mình ăn, giống như theo mình cảm nhận thì nó giống như cái gói bột nêm ở trong cái gói mì hảo hảo. Thành phần nó có là muối, đường, mì chính, ớt, sả, tỏi, lá chanh, với cái là đặc biệt nhất là cái mắc khén. Thì cái này nếu mình không có cái chẩm chéo này mình có thể dù sự thay bằng cái muối ớt tiêu chanh. Rồi mình cũng xin cảm ơn cái chị cho gà, cảm ơn cái người cho gà và cũng cho cái mắc khén. Mình đã làm được cái món mình cảm nhận mình cũng ăn thử rồi, nó rất là ngon. Gà này gà Thái Nguyên, ăn cái độ dai nó vừa phải, thơm, nó không bị mỡ, nó không giống như cái gà nuôi kiểu cũng gà ta nhưng mà người ta nuôi theo kiểu công nghiệp thì nó cũng không có ngon bằng. Rồi cái video của mình đến đây là hết, mình hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo nhé.